sông Bon trên Đài Loan nào đâu có than. Bao đêm nằm mơ ngỡ anh bên mình, từng giây nhớ thương vơi đầy, chỉ muốn anh về. Rồi hết 3 năm anh sẽ trở về nhà cùng em bên mái tranh. Câu cuối luôn nhá. Quay luôn cả đoạn cuối nữa. Gia đình hạnh phúc ấm êm. Có em chờ anh nhớ ghi tặng vào lòng tình nghĩa xin trọn vẹn. Cả câu kết luôn nha. Ngày anh về quê có em trong hạnh phúc. Cùng nhau ta sẽ xây dựng tương lai. Kết luôn. Được rồi.